Trong cuộc sống hiện đại, đầy những áp lực và thách thức, con người thường bị cuốn vào vòng xoáy của tham vọng. Chúng ta hàng ngày chạy đua với thời gian, đặt ra những mục tiêu lớn lao, và đôi khi những tham vọng ấy khiến ta trở nên căng thẳng và không hạnh phúc. Thế nhưng, có một sự thật không thể phủ nhận rằng, cuộc sống không chỉ đơn giản là đạt được những điều lớn lao, mà còn là tìm kiếm sự bình an và hạnh phúc trong những khoảnh khắc bình dị. Điều này dạy chúng ta một bài học quan trọng: hãy buông bỏ những tham vọng và học cách chấp nhận. Tham vọng là một con dao hai lưỡi. Nếu không biết chừng mực, nó sẽ làm tổn thương chính bạn. Tham vọng, theo cách nhìn tích cực, có thể được coi là động lực thúc đẩy ta vươn xa hơn. Nhưng khi tham vọng trở thành áp lực, nó có thể dẫn đến stress, lo âu và cảm giác bất mãn. Tham vọng chỉ khiến con người mệt mỏi và đau khổ. Buông bỏ tham vọng không có nghĩa là mất mát, mà là biết cách trân trọng những gì đang có. Chúng ta thường đặt ra những tiêu chuẩn cao cho bản thân, và khi không đạt được, cảm giác thất bại là điều vô cùng nặng nề. Hãy chấp nhận rằng không phải mọi thứ đều diễn ra như ý muốn, và rằng việc không đạt được tham vọng không đồng nghĩa với thất bại sẽ giúp chúng ta nhẹ nhõm hơn. Khi chúng ta buông bỏ những tham vọng quá cao, chúng ta có thể tìm thấy niềm vui trong những điều nhỏ bé xung quanh. Hãy thử nghĩ đến việc bạn đang đứng giữa một khu vườn đầy hoa, ngắm nhìn vẻ đẹp của từng bông hoa, cảm nhận hương thơm của đất trời. Có thể những điều này không mang lại thành tích cụ thể nào, nhưng chúng làm phong phú thêm cuộc sống của chúng ta. Học cách trân trọng những điều giản dị trong cuộc sống sẽ giúp chúng ta thấy rằng hạnh phúc không cần phải được đánh giá bằng thành công hay sự công nhận của người khác. Buông cho thanh thản cõi lòng. Buông cho trí tuệ sáng trong ngọc ngà. Buông cho hết hận, hết thù. Buông cho muôn nẻo thiên thu rạng ngời. Cuộc sống là một hành trình dài với nhiều thăng trầm, vui buồn lẫn lộn. Mỗi người trong chúng ta đều phải đối mặt với những khó khăn, thử thách và nỗi buồn. Tuy nhiên, có một triết lý mà Đức Phật dạy chúng ta, đó là khả năng buông bỏ những nỗi buồn phiền, sống trong hiện tại với tâm bình an. Triết lý này không chỉ giúp con người giải thoát khỏi những khổ đau, mà còn mở ra cánh cửa hạnh phúc cho cuộc sống. Khổ đau là một phần không thể thiếu trong cuộc sống. Chúng ta thường tìm kiếm hạnh phúc, nhưng lại không nhận ra rằng khổ đau và niềm vui luôn song hành. Nỗi buồn, sự mất mát hay thất bại là những trải nghiệm mà bất kỳ ai cũng sẽ gặp phải. Chính vì vậy, việc hiểu và chấp nhận khổ đau là bước đầu tiên để chúng ta có thể buông bỏ nó. Khổ đau không phải là điều xấu. Ngược lại, đó là một cách để chúng ta hiểu rõ về bản thân mình và những gì xung quanh. Khi biết chấp nhận khổ đau, chúng ta sẽ không còn mải miết tìm kiếm sự hoàn hảo hay cái tôi, mà thay vào đó, chúng ta sẽ sống trọn vẹn với từng giây phút của cuộc đời. Chấp nhận sự không hoàn hảo của cuộc sống giúp ta bước đi an nhiên, không oán trách, không so đo, và không ràng buộc bởi những tham vọng hão huyền. Chấp nhận là một phần quan trọng trong hành trình sống của mỗi người. Khi chấp nhận những điều không thể thay đổi, chúng ta sẽ không bị cuốn vào những lo lắng về tương lai hay những tiếc nuối về quá khứ. Hãy tìm một góc nhỏ yên tĩnh và nghĩ về những việc đã xảy ra trong cuộc đời bạn. Có những điều đã xảy ra mà bạn không thể thay đổi được. Hãy chấp nhận chúng như một phần không thể thiếu trong hành trình của bạn. Việc này không chỉ giúp bạn buông bỏ những gánh nặng tâm lý mà còn giúp bạn tìm thấy sức mạnh để tiếp tục tiến bước. Một phần quan trọng khác của việc buông bỏ tham vọng chính là việc hiểu rằng thành công không phải lúc nào cũng đi đôi với giá trị bản thân. Nhiều người cho rằng sự thành công trong công việc, trong học tập hay trong mối quan hệ là tiêu chí để đánh giá giá trị của họ. Tuy nhiên, giá trị con người không chỉ nằm ở những gì họ đạt được, mà còn ở lòng tốt, sự yêu thương và sự ảnh hưởng tích cực mà họ mang lại cho cuộc sống của người khác. Hãy nhớ rằng, các mối quan hệ, sự sáng tạo và cảm xúc tích cực mới chính là những điều làm cho cuộc sống này trở nên có ý nghĩa. Thường thì, chúng ta là sống trong hiện tại,
nhưng lại buồn phiền những VIEC trong quá khứ hoặc lo lắng cho tương lai khiến chúng ta không thể tận hưởng trọn vẹn cuộc sống hiện tại. Thay vì cứ mãi suy nghĩ về những điều đã qua hay những điều chưa xảy ra, hãy tập trung vào những gì đang diễn ra xung quanh chúng ta ngay lúc này. Khi lòng không còn tham cầu, thế gian bỗng trở nên an nhiên. Khi tâm không còn dính mắc, cuộc sống tự nhiên trở nên hạnh phúc. Hãy yêu thương những vết thương cũ. Mỗi nụ cười là cơ hội đổi thay. Từ bi với mình để thấy ánh sáng. Buông bỏ phiền, hạnh phúc về bên. Có một người thợ mộc tài năng, nhưng anh luôn cảm thấy không hài lòng với cuộc sống của mình. Dù đã có một cửa hàng nhỏ và những khách hàng quen thuộc, trong lòng anh luôn nung nấu một tham vọng lớn lao. Anh muốn mở một xưởng mộc lớn nhất vùng, với hàng trăm đơn hàng mỗi tháng. Ngày đêm, anh chăm chỉ làm việc, không quản ngại vất vả. Anh học hỏi từng kỹ thuật mới, đầu tư vào những loại máy móc hiện đại. Nhưng dù cố gắng đến đâu, xưởng mộc của anh vẫn chưa phát triển như mong đợi. Những áp lực từ các khoản nợ và kỳ vọng của bản thân ngày càng đè nặng lên tâm trí anh. Một buổi chiều, sau một ngày làm việc căng thẳng, anh tình cờ thấy một người nông dân đang làm việc trên cánh đồng. Người nông dân miệt mài cày cuốc, nhưng trên khuôn mặt ông luôn xuất hiện nụ cười hạnh phúc. Thức lúa trong tay ông được gặt hái từng chút một, và ông trông rất mãn nguyện khi nhìn thấy thành quả của mình. Anh bước lại gần và hỏi, tại sao ông lại vui vẻ như vậy? Công việc của ông có khổ cực lắm không? Người nông dân ngừng cày và trả lời, công việc nào cũng có vất vả, nhưng tôi hạnh phúc vì tôi biết trân trọng những gì mình có. Tôi chỉ cần một mảnh đất nhỏ để trồng trọt, và mỗi mùa gặt là cơ hội để tôi cảm nhận được sức sống trong từng hạt lúa. Tôi không cần phải sở hữu cả cánh đồng để cảm thấy hài lòng. Anh lắng nghe và thấy những lời của người nông dân rất sâu sắc. Anh nhận ra rằng mình đã quá chú tâm vào thành công và những kỳ vọng cao, để rồi quên mất những điều giản dị và quý giá trong cuộc sống. Niềm vui đến từ việc chấp nhận và hài lòng với những gì mình có, chứ không phải là những đỉnh cao không bao giờ đạt đến. Anh bắt đầu thay đổi cách nhìn nhận về cuộc sống. Quyết định buông bớt những tham vọng ngoài tầm với và thay vào đó, anh tập trung vào việc làm nghề với tất cả tâm huyết. Dần dần, anh tìm thấy niềm vui trong từng sản phẩm mình tạo ra, từ những chiếc ghế đơn giản cho đến những chiếc bàn tinh xảo. Xưởng mộc anh không trở thành xưởng lớn nhất, nhưng công việc ngày càng ổn định và khách hàng cũng cảm nhận được tâm huyết của anh. Hơn cả việc kiếm tiền, anh vui vì những mối quan hệ gắn bó lâu dài với khách hàng. Họ không chỉ đến vì sản phẩm, mà còn vì sự chân thành và tâm huyết trong từng sản phẩm mà anh tạo ra. Hạnh phúc không nằm ở những đỉnh cao xa vời, mà ở sự chấp nhận và trân trọng những gì mình đang có. Anh học được cách sống đơn giản hơn, để tìm thấy niềm vui trong cuộc sống hàng ngày. Và từ đó, người thợ mộc không còn bị áp lực bởi tham vọng nữa. Anh sống trọn vẹn mỗi ngày, và trong lòng luôn ngập tràn sự bình yên. Hạnh phúc đến từ sự biết ơn, chứ không phải là những điều phải đạt được. Chúng ta thường tạo ra cho mình những rào cản từ sự chấp mê chấp mến, từ những kỷ niệm đau buồn, hay mong cầu điều gì đó mà có thể không bao giờ xảy ra. Sự gắn bó này khiến cho chúng ta không thể sống tự tại. Chúng ta chỉ thấy mình đang vật lộn trong những suy nghĩ tiêu cực. Buông bỏ tham vọng không có nghĩa là chúng ta không có mục tiêu hay khát vọng. Buông bỏ không có nghĩa là từ bỏ, mà là học cách chấp nhận những gì không thể thay đổi, để tâm hồn luôn nhẹ nhàng và thanh thản. Điều đó có nghĩa là chúng ta trở nên cởi mở hơn với những khả năng khác mà cuộc sống mang lại, sẵn sàng chấp nhận những bài học từ những thất bại. Hãy cố gắng đặt ra những mục tiêu một cách thực tế hơn, những điều có thể đạt được và mang lại hạnh phúc cho bản thân hơn là chỉ thấy được thành tích. Khi bạn học cách chấp nhận bản thân và hiện tại của mình, bạn sẽ thấy rằng cuộc sống trở nên nhẹ nhàng hơn. Đó là sự thấu hiểu và chấp nhận rằng không có gì là vĩnh cửu. Mọi thứ, từ niềm vui đến nỗi buồn, đều là tạm bợ.
Khi chúng ta hiểu rằng cuộc sống là sự thay đổi liên tục, sự buông bỏ sẽ đến một cách tự nhiên. Khi lòng không còn tham cầu, thế gian bỗng trở nên an nhiên. Khi tâm không còn dính mắc, cuộc sống tự nhiên trở nên hạnh phúc. Thế gian vốn vô thường, chẳng gì là mãi mãi. Hãy học cách buông bỏ để tìm thấy bình yên giữa dòng đời. Buông cho lòng nhẹ như mây. Buông cho dòng nước cuốn bay muộn phiền. Buông đi tất cả ưu phiền, để lòng thanh thản về miền an yên. Một yếu tố quan trọng trong việc buông bỏ buồn phiền là khả năng từ bi với chính mình. Chúng ta thường khắt khe với bản thân khi mắc sai lầm hoặc không đạt được những điều mong muốn. Thay vì chỉ chiết, hãy luyện tập lòng từ bi. Hãy yêu thương bản thân như một người bạn thân thiết. Khi chúng ta có lòng từ bi, chúng ta sẽ dễ dàng tha thứ cho chính mình cũng như cho người khác. Từ bi thực sự là một liều thuốc hữu hiệu giúp chúng ta xoa dịu những cảm xúc tiêu cực. Hãy tự nhắc nhở bản thân rằng, trong cuộc sống, ai cũng có lúc vấp ngã, và sự ra đi của nỗi buồn chỉ diễn ra khi chúng ta chấp nhận nó như một phần của cuộc sống. Sự tìm kiếm hạnh phúc bên ngoài chỉ mang lại cho chúng ta sự thỏa mãn tạm thời. Hạnh phúc thực sự phải đến từ bên trong tâm hồn của chúng ta. Chỉ khi chúng ta khám phá những giá trị đích thực trong tâm hồn mình, chúng ta mới có thể sống một cuộc sống hạnh phúc. Hãy dành thời gian để tìm hiểu bản thân, lắng nghe cảm xúc của mình và nhận diện những gì thực sự quan trọng. Có thể là những mối quan hệ tốt đẹp, những khoảnh khắc bình yên, hay thậm chí là những sở thích mà bạn đam mê. Khi biết trân quý những điều giản đơn, hạnh phúc sẽ tự tìm đến bạn. Cuộc đời đầy những bất ngờ và biến động. Không có gì là chắc chắn, và điều đó hoàn toàn bình thường. Khi chúng ta buông bỏ những tham vọng mà chúng ta không thể kiểm soát, chúng ta sẽ tìm thấy sức mạnh để chấp nhận những gì cuộc sống mang lại. Đây là một hành trình dài đầy thử thách, nhưng cũng là một con đường tuyệt vời để ta khám phá chính mình. Trong mỗi khoảnh khắc hiện tại, hãy luyện tập sự biết ơn, nhìn nhận những điều tốt đẹp xung quanh. Hãy buông bỏ những tham vọng quá lớn, sống một cuộc đời đơn giản hơn và chấp nhận mọi điều đến với bạn. Hãy nhớ rằng, cuộc sống không hoàn hảo, nhưng chúng ta có thể chọn cách sống mà không để những buồn phiền chi phối tâm hồn. Khi đó chúng ta có thể tạo ra những khoảnh khắc hạnh phúc từ những gì ta có. Hãy cho phép bản thân được yêu thương, được sống trọn vẹn từng khoảnh khắc, và rồi bạn sẽ thấy rằng cuộc sống thật đẹp biết bao. Chỉ khi đó, bạn mới thực sự sống trọn vẹn từng khoảnh khắc và tìm thấy hạnh phúc bên trong mình. Trong cuộc đời, có gì là vĩnh cửu? Buồn phiền qua, như nước chảy qua cầu. Hãy mở lòng, đón nhận từng khoảnh khắc. Mỗi bước đi, ta viết nên câu chuyện. Tình yêu thương, như ánh nắng rực rỡ. Thắp sáng lòng, giữa dòng đời biến chuyển. Yêu thương đến, ta chờ đón sẽ về.